việc hết chưa? Phê luôn đấy. Ô 45 này, báo cá. Không, cứ ép thoải mái. Nuôi lại. Căng anh cứ căng cần đi, đừng có thả cần. Anh cầm dây anh vẫn phải căng cần. Có thiết rồi. Cá cũ đẹp nhờ. Ép thằng cần lên, thằng cần lên á. Con này thì cứ mang về kho mặn thôi. Hấp lên mà. Giữ căng cần cái ai lại đi thả cần. Hấp được lên. Làm sao em cầm chục mà cầm nổi. Vợ bảo cứ về để con cá về kho mãi được con đấy. Chèo qua sò bò dễ.